Người chồng ta làm về nhà, nhưng phát hiện vợ không có ở nhà. Sau đó, anh nhìn thấy vợ cùng đồng đội của mình trở về. Sao em lại về cùng Phó Hoài Nghĩa? Cuối cùng anh cũng nhìn thấy rồi. Thôi kệ, nhìn thấy thì nhìn thấy vậy. Không liên quan đến anh. Nói đi, Lâm Ngọc Giao lấy chìa khóa chuẩn bị mở cửa. Lục Giang Đình lại nắm chặt tay cô. Gì gọi là không liên quan đến tôi? Bỏ ra. Em phải nói rõ ràng cho tôi. Sao em lại về cùng Phó Hoài Nghĩa? Muộn thế này rồi, hai người đã đi đâu? Chỉ vì chuyện này mà anh đã tức giận. Anh chỉ biết trách tôi. Còn anh thì sao? Hôm đó anh và Phương Tình đóng cửa phòng làm gì? Khí thế của Lục Giang Đình lập tức yếu đi nhiều. Em vẫn còn để ý chuyện của Phương Tình à? Anh không phải đã giải thích với em rồi sao? Anh và Phương Tình chẳng có gì cả. Được rồi, những lời này tôi đã nghe vô số lần rồi. Mấy hôm nay tai tôi đã chai rồi. Không muốn nghe nữa. Lâm Ngọc Giao mở cửa, đi thẳng vào trong nhà. Em và Phó Hoài Nghĩa rốt cuộc là chuyện gì? Tôi và Phó Hoài Nghĩa chẳng có gì cả. Anh đừng vô lý như vậy. Những lời anh đã nói vô số lần. Lâm Ngọc Giao trả lại cho anh. Ngọc Giao, đừng nói chuyện với anh như vậy. Anh biết em đang giận. Em đang hờn dỗi với anh. Nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục, không phải chuyện của Phương Tình. Anh hứa với em, sau này anh sẽ chú ý hơn. Nếu anh ấy tìm anh làm việc gì, anh nhất định sẽ bàn với em. Nếu là việc em không đồng ý, anh chắc chắn sẽ không làm. Hừ, nói hay lắm. Kiếp trước từng có trải nghiệm như vậy. Anh không đồng ý, anh sẽ không trực tiếp làm. Nhưng anh sẽ giúp Phương Tình khuyên anh mãi. Liên tục tẩy não anh. Khi anh kiên quyết không đồng ý, anh sẽ nổi giận. Chọn ra những khuyết điểm của anh để hạ bệ anh. Cho đến khi anh đồng ý mới thôi. Vậy sau này đừng đồng ý bất kỳ yêu cầu nào của Phương Tình nữa. Anh có thể làm được không? Sao em cứ ép anh vào quân đội? Anh ta đã cứu mạng anh không thể mặc kệ anh ta được. Nếu anh làm vậy, anh còn là người sao? Hừ, vậy thì anh cứ báo ân thật tốt đi. Sao nhất định phải kéo em vào? Người nợ họ là anh chứ không phải em. Anh đi đi, em không muốn nhìn thấy anh. Anh cũng đã cứu mạng em. Mạng của em là do anh cứu. Em làm vài việc cho anh thì có sao? Lâm Ngọc Giao cứng đờ. Sắc mặt cô tái nhợt, mắt cay xè. Hình như có thứ gì đó. Mí mắt sắp không giữ nổi nữa. Xin lỗi, anh không cố ý. Chỉ là em ép anh quá gấp. Anh thực sự không biết phải làm sao nữa. Ngọc Giao, đừng như vậy. Ngọc Giao, đừng như vậy. Chúng ta còn cả đời dài phía trước mà. Lục Giang Đình thuận thế nắm lấy tay cô, kéo cô vào lòng mình. Anh làm gì vậy? Chúng ta cưới nhau lâu như vậy rồi mà vẫn chưa động phòng, Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao ra sức giãy giụa. Nhưng sự chênh lệch sức mạnh giữa hai người quá lớn. Cô hoàn toàn không thể đẩy anh ra. Đúng lúc này, cửa phòng bị ai đó đá tung. Lâm Ngọc Giao nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa, liền vội vàng trốn sau lưng anh ta. Cô ăn ý cô là gì? Việc ép buộc phụ nữ là hành xấu gì? Cần tôi phải nhắc lại cho cô biết sao? Cô ấy là vợ tôi, là vợ anh cũng không được. Nếu cô ấy không muốn thì không được. Anh có phải quản quá rộng không? Lục Giang Đình nhìn Lâm Ngọc Giao đang nước mắt lưng tròng, trốn sau lưng Phó Hoài Nghĩa. Lòng đau như cắt. Rõ ràng cô ấy mới là vợ của anh. Vậy mà giờ cô ấy lại tìm sự bảo vệ từ người khác. Ngọc Giao, qua đây. Thấy Lâm Ngọc Giao lắc đầu, Lục Giang Đình tiến lên định kéo cô, nhưng bị Phó Hoài Nghĩa dùng một tay chặn lại. Phó Hoài Nghĩa, chúng ta từng là bạn học, đồng đội trong quân ngũ, là bạn bè nhiều năm nay. Sao anh nhất định phải xen vào chuyện gia đình của tôi? Tôi và anh từng là bạn học, đồng đội, chẳng có gì sai cả. Nhưng tôi và anh không phải bạn bè. Phó Hoài Nghĩa, tôi không có loại bạn bè như anh. Anh đã quyết tâm chống đối tôi đến cùng rồi à? Đúng thì sao? Hai người nhìn nhau chằm chằm, căng thẳng như dây đàn. Đúng lúc Lâm Ngọc Giao định nói gì đó để làm dịu bầu không khí, thì đột nhiên họ bất ngờ lao vào đánh nhau. Cuối cùng, Phó Hoài Nghĩa dùng một chìa khóa cổ ấn Lục Giang Đình xuống đất kết thúc trận đấu. Phó Hoài Nghĩa không thèm để ý đến anh ta, mà ngẩng đầu hỏi Lâm Ngọc Giao. Cô muốn làm gì? Làm ơn đưa cô ấy đi giúp tôi. Cô gật đầu với cô ấy, dùng sức bẻ mạnh cánh tay Lục Giang Đình, khiến Lục Giang Đình hét lên vì đau. Anh ta cứ giữ nguyên tư thế khó chịu đó, ép Lục Giang Đình rời đi, đóng cửa sổ lại.
Thật sự cảm ơn anh. Lục Giang Đình vừa tức giận, vừa xấu hổ, và vô cùng thất vọng. Lâm Ngọc Giao rõ ràng là vợ của anh. Cô lạnh lùng với anh. Nhưng tại sao cô lại nói chuyện nhẹ nhàng với Phó Hoài Nghĩa như vậy? Lục Giang Đình bị Phó Hoài Nghĩa áp giải đi. Đúng lúc Lâm Ngọc Giao chuẩn bị đóng cửa, cô nhìn thấy hai cái đầu tò mò bên cạnh. Đây là hàng xóm của cô, hai cô gái trẻ. Hay là các cô vào ngồi chơi chút? Xin lỗi nhé. Ở đây tôi thậm chí chẳng có chỗ ngồi. Không sao, chúng tôi đứng một lúc thôi. Tên tôi là Lý Hồng, làm việc ở nhà máy may gần đây. Chúng tôi là bạn cùng nhau. Tên tôi là Trương Thiện Thiện. Tên tôi là Lâm Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao à, tên thật hay. À đúng rồi, bạn làm ở nhà máy nào? Tôi hôm qua mới tới. Vẫn chưa tìm được việc làm. Thế à, bạn có muốn đến nhà máy của chúng tôi không? Nhà máy chúng tôi đang tuyển người. Tôi vừa đến, muốn xem xét thêm đã. À, như vậy cũng tốt. Hai người trò chuyện với cô cả buổi. Nhưng chẳng ai nói đúng trọng tâm. Có lẽ vẫn còn hơi ngại ngùng. Cô hỏi họ, thấy hai người đàn ông mặc quân phục đánh nhau vì cô. Câu chuyện của họ thật sự lòng tò mò của họ dâng trào không thể kìm nén. Nhưng thực sự không biết mở lời thế nào. Lâm Ngọc Giao cũng đoán ra. Họ chỉ muốn nghe một chút chuyện tám chuyện. Tôi và chồng mới chuyển tới đây. Anh ấy muốn tôi theo quân đội. À, thảo nào bạn không vội tìm việc. Bạn chắc sắp vào khu quân sự rồi chứ? Lâm Ngọc Giao cúi đầu, không nói gì. Hai người cũng không tiện hỏi nữa. Hôm nay cũng muộn rồi, mai chúng tôi còn phải đi làm. Chúng tôi đi trước đây. Được. Ngọc Giao này, có cần chúng tôi giúp gì? Cứ nói nhé. Chúng tôi đã làm việc ở đây hơn 1 năm. Rất quen thuộc khu vực này. Được, cảm ơn các bạn. Không có gì. Sáng hôm sau, cô dậy sớm. Muốn đi dạo quanh khu vực. Xem có công việc ngắn hạn nào để làm. Kiếm chút tiền sinh hoạt. Không ngờ vừa mở cửa đã nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa. Đồng chí Phó, sao anh lại ở đây? Giờ này các anh không phải đang huấn luyện sao? Hôm nay tôi xin nghỉ phép. Lâm Ngọc Giao nhìn thấy vết bầm trên má anh. Có lẽ là do Lục Giang Đình đánh tối qua. Xin lỗi anh, hôm qua đều tại em. Khiến anh bị Lục Giang Đình đánh. Không sao, tôi không thiệt thòi gì. Còn em thì sao? Em ổn chứ? Tối qua khi Phó Hoài Nghĩa vừa nhắm mắt, ánh lên khuôn mặt đầy hoảng sợ của cô. Đôi mắt ngập tràn nước mắt của cô. Anh đã lo lắng suốt đêm, mắt mở đến sáng. Sáng ra, anh liền xin nghỉ bệnh. Em không sao. Anh thấy em chuẩn bị ra ngoài. Em định đi đâu vậy? Em muốn đi tìm việc làm. Tìm việc làm? Ừ. Việc ly hôn chắc không thể giải quyết trong vài ngày. Em cũng phải làm gì đó. Không thể ngồi đây ăn không tiêu được. À, đúng rồi. Tôi có một người bạn mở thư viện. Bạn có hứng thú làm thủ thư không? Thật? Thôi, không cần đâu. Em tìm việc làm tạm thời thôi. Có thể em không thể làm việc liên tục. Không cần làm liên tục đâu. Có sách mới chuyển đến, bạn chỉ cần giúp sắp xếp là được. Công việc ở thư viện rất nhàn. Nếu có việc, bạn có thể xin nghỉ. Vậy em thử xem sao. Ừ, anh dẫn em đi ăn sáng. Một lát nữa sẽ đưa em qua. Lâm Ngọc Giao cảm thấy hơi ngại. Anh ấy đã giúp cô rất nhiều rồi. Rất nhanh, Phó Hoài Nghĩa dẫn Lâm Ngọc Giao đến chỗ bạn anh. Bằng cấp gì? Tốt nghiệp cấp 3. Không thi đỗ đại học. Được đấy, cô gái trông xinh xắn. Lại trông rất dịu dàng. Rất phù hợp với công việc của chúng tôi. Cảm ơn anh, em còn chưa nói về tiền lương. Anh nói sẽ trả em 80 tệ một tháng. Thử làm trước xem sao. 80 tệ ở thành phố lớn có thể không nhiều, nhưng với Lâm Ngọc Giao thì đã là rất nhiều. Được, cảm ơn anh. Vậy được rồi, cứ quyết định vậy. Tiểu Chu, qua đây dẫn cô hàng xóm mới làm thủ tục nhập việc. Sau đó, một cô gái trẻ bước tới, dẫn Lâm Ngọc Giao đi. Nói đi, cô gái này có quan hệ gì với cậu? Không có gì, chỉ là bạn bè. Bạn thân, sao tôi không biết cậu có bạn nữ? Lại còn nhờ tôi mở lời giúp nữa. Giờ thì anh biết rồi đấy. Thôi, đừng có lừa tôi. Tôi hỏi cậu, có phải cậu thích cô ấy rồi không? Không có chuyện đó. Anh đừng đoán bừa. Phó Lạc Nghi cười cười.
cũng không vạch trần cậu. Đột nhiên nhìn thấy khuôn mặt cậu. Mặt cậu làm sao thế? Không có gì, lúc huấn luyện sơ ý bị thương. Cẩn thận chút. Không cẩn thận nổi. Làm nghề của chúng tôi khó tránh khỏi bị thương. Nếu sợ chút thương tích này, thì ngày xưa tôi đã không vào trường quân sự rồi. Thôi được rồi, tùy cậu. Bên này, Lâm Ngọc Giao làm xong thủ tục nhập việc. Rồi đến cửa thư viện. Phó Hoài Nghĩa đã đợi sẵn ở cửa. Xong rồi hả? Ừ. Chị Châu nói mai em có thể bắt đầu đi làm. Từ nãy giờ trông cô ấy vẫn u ám. Không khóc thì cũng nhăn nhó. Đây là lần đầu tiên thấy cô ấy vui vẻ như vậy. Phó Hoài Nghĩa cảm thấy tim mình lại đập nhanh hơn. Vậy thì tốt. Đồng chí Phó. Cảm ơn anh nhé. Không có gì, chỉ là việc nhỏ thôi. Sau này em đừng gọi tôi là đồng chí Phó nữa. Ở thành phố lớn bây giờ không ai gọi kiểu đó đâu. Vậy gọi là gì, anh Phó? Sau đó, Phó Hoài Nghĩa lại dẫn Lâm Ngọc Giao đi mua thêm vài thứ. Rồi theo cô về nhà thuê. Lần này Lâm Ngọc Giao không từ chối. Thứ nhất là đồ hơi nhiều. Cô không thể tự mình mang hết được. Thứ hai là nghĩ rằng lúc này Lục Giang Đình đang làm việc, sẽ không xuất hiện. Nhưng không ngờ lại tính sai. Chú Lục đến rồi. Đang ngồi xổm trước cửa nhà với đôi mắt thâm quầng. Nhìn thấy cô và Phó Hoài Nghĩa cùng trở về, đôi mắt lập tức đỏ hoe. Phó Hoài Nghĩa, lại là cậu. Đàn bà về nhà với người đàn ông khác. Nhìn thấy chồng mình đang đợi trước cửa. Khi người chồng nhận ra người kia là đồng đội của mình, cơn giận trong lòng lập tức bùng lên. Phó Hoài Nghĩa, lại là cậu. Lục Giang Đình, cậu có xong không? Em không mang nổi đồ. Cậu ấy giúp em mang lên thì có làm sao? Phó Hoài Nghĩa hoàn toàn phớt lờ Lục Giang Đình. Trước tiên mở cửa, để đồ vào trong đã. Lâm Ngọc Giao lấy chìa khóa mở cửa. Sau đó tất cả cùng vào phòng. Lâm Ngọc Giao nghĩ hai người sẽ lại động thủ. Không ngờ Lục Giang Đình đột nhiên như của bóng xì hơi. Ánh mắt đầy thất vọng nhìn họ. Dịch Giao, nếu đây là cách em trả thù anh, em đã thành công. Em tìm cậu ta để chọc tức anh thật sự bị tức rồi, giờ anh rất đau khổ. Hối hận, tiếc nuối, anh hứa với em, sau này anh sẽ không gặp mẹ con Phương Tình nữa. Gặp không được, sau này mỗi tháng anh sẽ gửi họ một ít tiền. Cả đời này anh sẽ không gặp họ nữa, được chưa? Việc này liên quan gì đến em? Muốn gặp thì gặp, không muốn em thì không quan tâm. Đừng nói những lời khiến người khác tổn thương. Anh nhận thua rồi, được chưa? Anh đã đồng ý với em rồi. Sau này cả đời không gặp họ nữa, như vậy vẫn chưa đủ sao? Vậy anh định gửi họ bao nhiêu tiền? Lục Giang Đình ngây người. Câu nói đó chỉ là nói suông, anh chưa nghĩ đến. Phương Tình giờ đã mở tiệm làm tóc. Sau này kiếm còn nhiều hơn cả anh sẽ gửi một ít tùy tiện, coi như đền bù. Gửi tùy tiện là bao nhiêu? Nếu tiệm của cô ấy đóng cửa, mất tiền thì sao? Không thể nào, em nói là nếu. Nếu hết tiền, nếu không có tiền sinh sống, anh có chịu trách nhiệm không? Việc chưa xảy ra, đừng giả sử. Tại sao không giả sử? Em cứ hỏi thôi. Nếu anh không chịu nói, em làm sao tin được anh? Thì anh gửi mức phí sinh hoạt cơ bản nhất. Quá chung chung. Em muốn con số cụ thể, muốn số liệu rõ ràng. Lục Giang Đình không ngờ cô lại gắt gỏng như vậy. Đặc biệt là trước mặt Phó Hoài Nghĩa, một người ngoài. Phó Hoài Nghĩa, cậu có thể ra ngoài được không? Tôi và Ngọc Giao là vợ chồng, một người ngoài ở đây tính chuyện gì? Phó Hoài Nghĩa lạnh mặt, nắm tay chặt đến trắng bệch, sẵn sàng lao vào đánh nhau bất cứ lúc nào. Phương Tình không phải người ngoài đúng không? Cô ấy là người trong nhà của anh, cho nên việc kết hôn lớn lao như vậy, cô ấy cũng có thể tham gia vào. Một khi nhắc đến Phương Tình, Lục Giang Đình lại rơi vào im lặng. Chuyện của Phương Tình là lỗi của anh biết mình sai rồi. Ngọc Giao, chúng ta hãy sống tốt. Anh nhận lỗi với em, nhưng vấn đề của em, anh vẫn chưa trả lời. Đối mặt với sự truy hỏi của cô, Lục Giang Đình dừng lại. Chỉ cần đưa ra một con số cụ thể, rồi xem cô có chấp nhận được không. Vì vậy, anh buột miệng nói, ngày mồng 1 tháng 3 lương của anh. Sau này lương tăng, giá cả chắc chắn cũng tăng. Ngày mồng 1 tháng 3, từ trước là ngày mồng 1 tháng 2, giờ thành ngày mồng 1 tháng 3. Nếu em thấy nhiều,
cũng có thể giảm bớt, nhưng cũng không thể quá ít. Nuôi con rất tốn kém, nuôi con tốn tiền. Cha mẹ anh tuổi cũng cao rồi, cũng cần tiền chứ. Thêm ngày mồng 1 tháng 3 cho họ. Còn anh thì sao? Anh cũng cần chi tiêu chứ. Ngày mồng 1 tháng 3 còn lại cũng không thể toàn bộ đưa cho em được. Lâm Ngọc Giao hít một hơi thật sâu, nghĩ đến những chuyện kiếp trước. Nước mắt không kìm được mà rơi xuống. Nhìn thấy cô khóc, hai người đàn ông trong phòng đều hoảng. Dịch Giao, anh sai rồi. Anh thực sự sai rồi, em đừng khóc nữa. Không gửi nữa, không gửi nữa chẳng được sao? Thôi đi, chúng ta không có khả năng. Tại sao em cứ nhằm vào Phương Tình? Anh đã nói với em vô số lần rồi. Anh và cô ấy không có gì cả. Em muốn nói gì thì nói. Liên quan gì đến anh? Lại nói những lời tổn thương. Không phải, em luôn miệng nói anh và Phương Tình không rõ ràng. Vậy còn em và Phó Hoài Nghĩa, chẳng lẽ lại rõ ràng sao? Tại sao anh ấy lại xuất hiện ở đây? Gần đây bận cắt video. Nhà cửa bừa bộn chưa dọn dẹp. Hôm nay dọn ra rất nhiều đồ không dùng. Không biết phải làm sao. May mắn là trước đó trên Sony U đã bán được nhiều món đồ không dùng. Có thêm chút tiền tiêu vặt. Sony U hồi sinh ngay. Vào Sony U tìm có tiền tiêu ngay. Giúp bạn dễ dàng đăng bán đồ không dùng. Còn có cơ hội rút thăm trúng thưởng phong bì đỏ 2025 tệ. Nhấn vào góc trái dưới để vào Sony U phục hồi ký đăng bán đồ không dùng. Rút thăm trúng thưởng trên Sony U đến có tiền tiêu. Em và anh không giống nhau. Em đâu có dây dưa với anh. Em không cần phải chứng minh gì cả. Em và người khác thế nào cũng không liên quan đến anh. Đừng quên, em đã hủy hôn từ ngày anh lừa lấy của hồi môn của em để đưa cho Phương Tình. Cho dù bây giờ em đi xem mắt, tìm cũng không liên quan gì đến anh. Nếu cuối cùng chúng ta có giấy đăng ký kết hôn, thì đó cũng là anh đang lừa gạt. Thuộc về phạm tội, em sẽ không thừa nhận. Dịch Giao, lời em nói làm tổn thương anh rồi. Chỉ vì Phương Tình, chỉ vì anh gửi tiền cho cô ấy, em lại tuyệt tình như vậy. Đúng. Tại sao? Bởi vì tiền ở đâu? Tình yêu ở đó. Không phải vấn đề cho bao nhiêu. Em muốn tất cả. Không được chia một xu nào cho phụ nữ khác. Anh không làm được, thì đừng đến gây sự với em. Lục Giang Đình há hốc miệng, không nói nên lời. Bị em tính kế mà kết hôn, anh sẽ không để yên. Anh cũng sẽ không sống cùng em. Em thật sự nghĩ vậy. Thật sự nghĩ vậy. Lục Giang Đình tức giận nhìn Phó Hoài Nghĩa bên cạnh. Biết rõ vì chuyện anh và Phương Tình mới khiến Lâm Ngọc Giao không muốn sống cùng anh. Nhưng anh vẫn đổ lỗi lên Phó Hoài Nghĩa. Với tư cách đàn ông, anh hoàn toàn nhìn ra ánh mắt Phó Hoài Nghĩa nhìn anh không trong sạch. Cuối cùng, Lục Giang Đình và Phó Hoài Nghĩa im lặng rời đi. Phó Hoài Nghĩa cố ý đạp xe chậm, để Lục Giang Đình đuổi kịp. Đi được nửa đường, khu vực này ít người qua lại. Hai người không hẹn mà dừng xe lại. Không nói hai lời, lao vào đánh nhau. Hai người đánh nhau tay đôi, một cú một quyền. Cả hai đều bị thương. Cuối cùng, khi mệt nhoài, họ ngồi xuống nói chuyện. Nghe anh Thạc nói cậu xin nghỉ phép. Ta biết ngay cậu đến tìm Ngọc Giao. Phó Hoài Nghĩa, cậu đừng quên, đó là vợ của ta. Hành động của cậu gọi là phá hoại hôn nhân quân nhân. Nếu ta báo cáo, cậu sẽ bị khai trừ khỏi quân ngũ đấy. Hôn nhân quân nhân? Cậu nói đến loại hôn nhân quân nhân do đồng lõa với lão Chu để lừa đảo à? Sao? Sao cậu biết? Muốn người khác không biết. Trừ phi mình không làm. Ta khuyên cậu sớm đồng ý ly hôn với Tiểu Lâm. Nếu không, chưa cần cậu viết thư tố cáo. Ta sẽ tố cáo cậu trước vì lừa gạt hôn nhân. Lục Giang Đình tức giận nắm chặt tay. Sao? Còn muốn đánh nữa? Nếu thực sự đánh, Lục Giang Đình căn bản không phải đối thủ của Phó Hoài Nghĩa. Cậu nhất định phải chống đối ta. Ta chỉ không chịu nổi cậu bắt nạt cô gái nhỏ đó thôi. Hừ, thật sao? Chẳng lẽ cậu thích cô ấy rồi? Cậu nghĩ là thì cứ cho là vậy đi. Nói xong, Phó Hoài Nghĩa đứng dậy bỏ đi. Lần này anh đạp xe nhanh như bay. Lục Giang Đình cố gắng đuổi theo, nhưng dù có đạp đến toát mồ hôi cũng không kịp. Lục Giang Đình tức điên. Mấy năm học cùng, chẳng lẽ anh không hiểu Phó Hoài Nghĩa sao? Anh ta ra thể tốt, ngoại hình cũng đẹp. Con gái thích anh ta rất nhiều. Hồi đi học đã nhận không biết bao nhiêu thư tình, nhưng anh ta chưa từng để mắt ai. Phó Hoài Nghĩa chưa từng để tâm đến cô gái nào như vậy. Nếu không thích, với tính cách của anh ta, ngay lập tức sẽ phủi sạch quan hệ. Nhưng vừa rồi anh ta không những không phủi sạch,
mà còn mặc nhiên thừa nhận. Chẳng lẽ Phó Hoài Nghĩa thật sự thích Ngọc Giao rồi? Nghĩ đến khả năng này, trong lòng Lục Giang Đình, cảm giác khủng hoảng chưa từng có bỗng dâng lên. Gần đây bận cắt video, nhà cửa bừa bộn chưa dọn dẹp. Hôm nay dọn ra rất nhiều đồ không dùng, không biết phải làm sao. Trịnh Hạo, trước đó trên Soniu đã bán được nhiều món đồ không dùng, có thêm chút tiền tiêu vặt. Soniu phục hồi ký sắp tới, và ngay Soniu tìm có tiền tiêu nào, giúp bạn dễ dàng đăng bán đồ không dùng, còn có cơ hội rút thăm trúng thưởng phong bì đỏ 2025 tệ. Nhấn vào góc trái dưới để vào Soniu phục hồi ký đăng bán đồ không dùng. Rút thăm trúng thưởng trên Soniu đến có tiền tiêu. Sáng sớm hôm sau, Lâm Ngọc Giao đã đi làm. Ngày đầu tiên đi làm, cô có vẻ hơi căng thẳng và không thoải mái. Cũng đừng căng thẳng quá. Chị Phó rất tốt mà, chị Phó đang nói chuyện. Đúng vậy, chị ấy là chủ hiệu sách này. Thế chị ấy và Phó Hoài Nghĩa. Cậu nói người dẫn cậu đến hôm qua à? Hình như là em trai của chị Phó. Hoặc cũng có thể là anh em họ. Hóa ra là anh trai chia chị gái của anh ta. Thật ngại quá. Đã giới thiệu cho mình một công việc tốt như vậy. Tiền mua đồ trước đó cũng là do anh ấy trả. Đợi khi nhận lương sẽ trả lại anh ấy. Chị Châu, cảm ơn chị. Không có gì, chị Phó bảo tôi hướng dẫn cô. Dẫn cô làm quen với công việc. Đây cũng là nhiệm vụ của tôi. Thực ra công việc ở đây rất nhẹ nhàng. Cô chỉ cần làm vài việc thôi. Thứ nhất, chú ý khách hàng trong tiệm vàng. Đừng để ai nhìn trộm. Điều quan trọng là khi khách hàng có nhu cầu, cô phải giới thiệu sách một cách đơn giản. Trả lời các câu hỏi của họ. Ví dụ như quyển sách nào sẽ có hàng vào lúc nào, vân vân. Thứ ba, khi khách không tìm thấy sách, hoặc không với tới được sách, cô phải giúp họ tìm, giúp họ lấy sách. Thứ tư, khi có sách mới lên kệ, cô phải hỗ trợ sắp xếp hàng. Vâng, em nhớ rồi. Nói thì dễ, nhưng thực ra vẫn cần phải bỏ công sức đấy. Ví dụ, để trả lời câu hỏi của khách hàng, cô phải hiểu rất rõ về sách trong hiệu sách này. Cô cũng phải biết quyển sách nào nằm ở đâu. Những điều này cô phải nhanh chóng ghi nhớ. Không thể khi khách cần một cuốn sách, cô lại mất cả buổi mà không tìm thấy. Vâng, em hiểu rồi. Chị Châu, em nhất định sẽ cố gắng ghi nhớ thật nhanh. Bình thường, người đến đây đông nhất là sau giờ tan học, tan làm và cuối tuần. Lúc đó lượng khách sẽ nhiều hơn. Còn chủ hiệu sách này, Phó Lạc Nghi, bình thường cũng không đến. Chỉ khi nào cần nhập hàng nhiều anh ấy mới xuất hiện. Khó trách hiếm khi thấy chị Phó. Nhà họ Phó rất giàu. Bố mẹ chị Phó đều làm kinh doanh. Họ còn mở một nhà máy bên đường Lâm Tường nữa. Anh ấy mở hiệu sách này chỉ để chơi thôi. Em đi làm việc đây. Có việc gì thì gọi chị nhé. Được rồi.